chào anh chị. Sau đây tôi xin được giới thiệu đến các anh chị báo cáo số 21. Đây là báo cáo về tỷ lệ tài sản có sinh lời trên tổng tài sản của quỹ. Cùng đi vào tìm hiểu báo cáo số 21, các anh chị cần phải hiểu rõ về mục tiêu của báo cáo, bao gồm hai mục tiêu chính như sau. Thứ nhất, phân tích chi tiết các thành phần cấu tạo nên tài sản có sinh lời của quỹ và ảnh hưởng của những cấu phần này đến tình trạng tuân thủ các ngưỡng quy định của quỹ. Thứ hai, so sánh tài sản có sinh lời của quỹ và đánh giá hiệu quả kinh doanh từ các cái tài sản có sinh lời này với trung bình của các quỹ khác trong chi nhánh, tỉnh, thành phố. Sau đây tôi xin hướng dẫn các anh chị cách trích xuất báo cáo số 21 về tài sản tài chính từ hệ thống PRMS. Các anh chị lựa chọn vào mục 05 báo cáo tuân thủ, sau đó lựa chọn báo cáo số 21 về tài sản tài chính. Ở báo cáo này, phạm vi dữ liệu các anh chị có thể lựa chọn phạm vi dữ liệu toàn hệ thống chi nhánh, tỉnh, quỹ tín dụng, một nhóm quỹ tín dụng cùng chi nhánh hoặc nhóm quỹ tín dụng liên chi nhánh. Thì mình lưu ý là đối với các cái tài khoản là thuộc trụ sở chính thì mình có thể xem được tất cả các cái mức độ ở phạm vi dữ liệu ở đây. Còn đối với các cái tài khoản là ở chi nhánh thì mình sẽ chỉ xem được ở mức độ chi nhánh, tỉnh, quỹ tín dụng, nhóm quỹ tín dụng cùng chi nhánh. Hai phạm vi dữ liệu là nhóm quỹ tín dụng cùng chi nhánh và nhóm quỹ tín dụng liên chi nhánh ở đấy. Ở dưới sẽ có tác dụng là khi các anh chị phải phụ trách một số các quỹ tín dụng thôi thì mình sẽ chỉ lựa chọn thông tin của những cái quỹ tín dụng đó để mình giám sát báo cáo. Ở đây ví dụ tôi sẽ lựa chọn phạm vi dữ liệu là quỹ tín dụng. Tôi lựa chọn là tên chi nhánh, ví dụ chi nhánh Hai Bà Trưng. Tôi lựa chọn tên quỹ tín dụng, ví dụ như là quỹ tín dụng Nhân dân Bắc Sơn. Thời gian dữ liệu ở đây thì báo cáo này là báo cáo theo chuỗi thời gian nên các anh chị có thể lựa chọn được là tối đa không quá 13 tháng. Tức là từ ví dụ như là từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022 để mình có thể so là cùng kỳ tháng trước, năm trước. Ở đây tôi xin ví dụ là tôi sẽ lấy dữ liệu vào tháng 1 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022. Đơn vị tiền tệ ở đây tôi lựa chọn là triệu đồng. Công thức ở đây thì sẽ có các cái công thức trung bình số học hoặc là trung bình theo tỷ trọng. Các mốc so sánh ở báo cáo này thì sẽ có các mốc so sánh theo giá trị trung bình tại thời điểm báo cáo, trung bình của 3 tháng gần nhất hoặc là cùng kỳ năm ngoái. Tôi sẽ lựa chọn tất. Giá trị chuẩn dựa trên điểm dị biệt là các cái mốc của các cái quỹ cao nhất, thấp nhất tại các cái thời điểm như kỳ báo cáo trung bình 3 tháng gần nhất, cùng kỳ năm ngoái và ở các cái phạm vi là trung bình chi nhánh hoặc là hệ thống. Giá trị chuẩn dựa theo điểm tham chiếu ở đây thì sẽ là giá trị về tổng tài sản, tức là các quỹ đã được phân chia thành các cái nhóm quỹ khác nhau theo cái mức độ tổng tài sản khác nhau. Như vậy thì khi mà mình đánh giá và xem xét quỹ tín dụng Nhân dân Bắc Sơn, mình có thể so sánh được với những cái quỹ mà có cái mức tổng tài sản trong cùng một khoản với quỹ tín dụng Nhân dân Bắc Sơn. Chọn vào xem báo cáo. Đối với báo cáo này thì các anh chị lưu ý là đầu vào để tổng hợp lên báo cáo là báo cáo số 12 và báo cáo số 20 theo công văn 2947. Để lựa chọn lại các cái điều kiện thì mình có thể sửa ngay ở phần tab lựa chọn điều kiện ở phía trên. Sau khi đã thay đổi các điều kiện thì các anh chị có thể ấn xem báo cáo thì hệ thống sẽ xuất ra một báo cáo ở một tab mới ở bên cạnh. Đối với báo cáo này thì cũng tương tự như các cái báo cáo tuân thủ khác, thì các anh chị có thể đánh giá được ngay cái tính tuân thủ của các quỹ thông qua cái ký hiệu về mặt tuân thủ ở đây. Điểm màu xanh ở đây chứng tỏ là quỹ đang tuân thủ theo quy định của Ngân hàng Nhà nước. Điểm màu vàng sẽ là tiệm cận cái mức quy định, còn điểm màu đỏ thì sẽ là vi phạm các mức quy định. Tỷ lệ tài sản có sinh lời ở đây thì là tỷ lệ khuyến cáo của Ngân hàng Hợp tác. Quy định hiện tại là mức là tỷ lệ tài sản có sinh lời trên tổng tài sản là lớn hơn hoặc bằng 80%. Tiếp theo thì mình cũng có thể là
sử dụng các cái mốc so sánh theo thực tế, các mốc so sánh theo điểm dị biệt và các cái mốc so sánh theo chỉ tiêu tham chiếu để có thể phân tích đánh giá tỷ lệ này của quỹ. Như vậy, đối với báo cáo số 21, các anh chị sẽ phân tích được các chỉ tiêu hoạt động chính sau đây. Thứ nhất là dư nợ, thứ hai là tiền gửi tại ngân hàng hợp tác, thứ ba là tiền gửi tại các tổ chức tín dụng khác, thứ tư là vốn góp dài hạn vào ngân hàng hợp tác, thứ năm là tổng tài sản, thứ sáu là tỷ lệ tài sản có sinh lời trên tổng tài sản. Để phân tích chuyên sâu được báo cáo số 21, các anh chị có thể đánh giá rủi ro tập trung thông qua việc phân tích tỷ lệ tài sản có sinh lời trong tổng tài sản để đo lường được mức độ hiệu quả trong việc tạo ra lợi nhuận từ hoạt động kinh doanh, đánh giá được mức độ hiệu quả của quỹ trong việc chuyển đổi tài sản của quỹ thành thu nhập. Các anh chị cần lưu ý phân tích. Thứ nhất là bản chất của tài sản có sinh lời và sự phân bổ của các cái tài sản có sinh lời này trong tổng tài sản của quỹ. Thứ hai là đánh giá xếp hạng của quỹ xét trên số thu nhập được tạo ra từ tài sản bằng cách so sánh tỷ lệ này với trung bình các quỹ khác trong cùng chi nhánh, tỉnh và hệ thống. Thứ ba là các anh chị cũng có thể đánh giá được về vị thế xếp hạng của quỹ dựa trên các cái ngưỡng so sánh cụ thể và cũng như là sử dụng cái mức so sánh của quỹ với các cái nhóm quỹ cùng quy mô tài sản. Như vậy thì tôi xin giới thiệu đến các anh chị một số những cái phân tích chi tiết hơn mà mình có thể thực hiện. Thứ nhất là các anh chị cần phải phân tích đến cái tỷ lệ có sinh lời tại tháng gần nhất, thời điểm của kỳ báo cáo gần nhất mà mình giám sát. Thứ hai là sự biến động của tỷ lệ tài sản có sinh lời trong cả kỳ báo cáo. Thứ ba là mình sẽ lưu ý đến các tháng trong đó tỷ lệ tài sản có sinh lời thấp hơn 80%. Thứ tư là mình sẽ lưu ý đến các tháng trong đó tỷ lệ tài sản có sinh lời tiệm cận cái ngưỡng quy định, tức là cái ngưỡng khuyến cáo bây giờ đang là 80%, thì ở những cái tháng mà cái tỷ lệ này chỉ xấp xỉ dưới 80%. Tiếp theo nữa là mình cũng cần phải đánh giá cái mức độ tập trung của tài sản có sinh lời trong tổng tài sản và sự ổn định của cái tình trạng tuân thủ của quỹ bằng cách là so sánh tỷ lệ này của quỹ với tỷ lệ của các quỹ khác trong cùng chi nhánh, tỉnh, hệ thống tại các mốc thời gian như là ngày báo cáo này, 3 tháng liền kề, cùng kỳ năm ngoái. Chúng ta cũng nên sử dụng cách tiếp cận tương tự để đánh giá theo các khoảng chỉ tiêu tham chiếu, chú trọng vào việc là so sánh quỹ với các quỹ có cùng quy mô tài sản với mình. Trên cơ sở mà mình đã phân tích, đánh giá được tình trạng của quỹ thông qua các cái thành phần của báo cáo, thì tôi xin gợi ý đến các anh chị một số những cái hành động tiếp nối như sau. Thứ nhất là các anh chị cần phải theo dõi sát sao tình trạng không tuân thủ của quỹ với các cái tỷ lệ tài sản có sinh lời theo quy định của ngân hàng nhà nước, để từ đó mình cũng có thể là đánh giá được cái mức xếp hạng tín nhiệm của quỹ. Thứ hai là trong trường hợp mà tỷ lệ tài sản có sinh lời ở trong tổng tài sản của quỹ bị suy giảm, thì ngân hàng hợp tác cũng cần xem xét cân nhắc việc đánh giá, phân tích các cái bảng cân đối kế toán và các báo cáo kế toán khác của quỹ để đánh giá xem liệu tài sản có sinh lời bị suy giảm có phải là do ảnh hưởng từ việc là tăng cái đầu tư mua sắm tài sản cố định hay không. Trong trường hợp như thế thì ngân hàng hợp tác cần phải có những cái làm việc với quỹ để phân tích rõ hơn về lượng tài sản cố định đang nắm giữ để nhằm mục tiêu gì, và đánh giá xem là cái mức độ hiệu quả tạo ra thu nhập của lượng tài sản cố định đó có hợp lý hay không. Thứ hai là các anh chị cũng cần phải phân tích kỹ lưỡng mối quan hệ giữa tỷ lệ tài sản có sinh lời với sự suy giảm của lợi nhuận hoặc các tỷ lệ an toàn vốn của quỹ trong báo cáo số 06 và báo cáo số 17. Thứ ba là các anh chị cũng cần phải phân tích chi tiết về sự cách biệt lãi suất giữa thu nhập lãi từ các cái tài sản tài chính và lãi suất huy động để đánh giá xem cái hiệu quả lợi nhuận được tạo ra từ tài sản là như thế nào. Sau đây tôi sẽ hướng dẫn các anh chị phân tích báo cáo số 21 về tỷ lệ tài sản có sinh lời so với tổng tài sản của một quỹ tín dụng nhân dân cụ thể để các anh chị tham khảo.
Ở đây thì các anh chị có thể nhận thấy là tương tự như các báo cáo tuân thủ khác. Khi xem xét báo cáo này thì đầu tiên mình sẽ đánh giá được ngay tình trạng tuân thủ của quỹ thông qua cái quan sát ký hiệu về việc tuân thủ ở đây. Tất cả các cái tháng trong kỳ báo cáo mà mình xuất ra của quỹ đang được thể hiện bằng cái chấm tròn màu xanh, chứng tỏ là quỹ đang đều tuân thủ cái mức khuyến cáo. Hiện tại thì mức khuyến cáo của ngân hàng hợp tác đối với tỷ lệ tài sản có sinh lời trên tổng tài sản là trên 80%. Thì khi xuất báo cáo này, trong trường hợp mà quỹ các anh chị giám sát có những cái thời điểm tháng mà quỹ vi phạm cái tỷ lệ này thì mình sẽ cần phải lưu ý đến những tháng đó, hoặc là những tháng mà có cái biến động bất thường về cái tỷ lệ này thì mình sẽ phải chú ý đến những tháng đó nhiều hơn. Tuy nhiên là với quỹ tín dụng nhân dân Tân Hiệp mà chúng ta xem xét ví dụ ở đây thì các anh chị có thể nhìn thấy là tỷ lệ này tại các tháng thì đều dao động xung quanh 94% ạ. Tại thời điểm mà tháng gần nhất mà mình xuất báo cáo là tháng 12 năm 2020 thì tỷ lệ này cũng là 94%. Như vậy là tỷ lệ này của quỹ là tương đối ổn định. Giá trị tài sản có sinh lời trên tổng tài sản của quỹ là tương đối lớn ạ. Sau khi đánh giá chung về tỷ lệ này thì chúng ta sẽ đánh giá đến những cái cấu phần chi tiết để tạo nên tỷ lệ này. Đầu tiên là liên quan đến các cái tài sản có sinh lời ạ. Các tài sản có sinh lời ở đây là các cái tài sản mà có lãi suất và đem lại được thu nhập cho quỹ, như là dư nợ cho vay này, tiền gửi tại ngân hàng hợp tác, tiền gửi tại các quỹ tín dụng khác, cũng như là cái giá trị vốn góp dài hạn vào ngân hàng hợp tác. Thì ở báo cáo này thì các anh chị có thể đánh giá được ngay là cái cấu phần tài sản có sinh lời của quỹ là chủ yếu nằm ở loại tài sản nào và có cái sự thay đổi gì trong cái cơ cấu tài sản có sinh lời của quỹ qua các thời điểm hay không. Thì cũng thông thường như tất cả các cái quỹ tín dụng và các cái tổ chức tài chính nói chung thì trong cái cấu phần về tài sản có sinh lời thì dư nợ cho vay khách hàng thì thông thường đều chiếm giá trị lớn nhất. Ở quỹ cũng thế, ở đây các anh chị có thể nhìn thấy là phần dư nợ cho vay của quỹ là chiếm, ví dụ như là tháng 12 năm 2019 là 123 tỷ trên tổng số 139 tỷ tổng tài sản có sinh lời. Dư nợ của quỹ thì có biến động qua các tháng và mình nhìn thấy là ở những tháng mà cuối năm 2020 thì giá trị này có phần suy giảm từ hơn 100 tỷ giảm xuống 96, 98 duy trì ở mức 98 tỷ ở 3 tháng cuối năm 2020, tức là cũng có cái sự suy giảm về mặt dư nợ. Loại tài sản có sinh lời thứ hai, lớn thứ hai tại quỹ là phần tiền gửi tại ngân hàng hợp tác. Thì thông thường nếu như quỹ mà có thể tăng trưởng được dư nợ tốt thì cái phần tiền gửi tại ngân hàng hợp tác này là thường sẽ giảm. Vì cái phần mà dư nợ cho vay được khách hàng thì thường là đem lại cái hiệu quả về mặt lợi nhuận thì cao hơn. Cho nên là các anh chị có thể nhìn thấy là cái mối tương quan đấy thể hiện ở quỹ này. Tức là mình nhìn thấy là khi mà dư nợ có xu hướng giảm dần vào cái quý 4 năm 2020 thì phần mà tiền gửi tại ngân hàng hợp tác thì cũng có xu hướng tăng lên một chút. Tuy nhiên là đến tháng 12 năm 2020 thì cũng vẫn giảm. Thì cả dư nợ vay và cả tiền gửi thì đều giảm. Các loại tài sản tài chính khác thì là không đáng kể. Mình sẽ đánh giá xem tiếp là cái tổng tài sản thì có biến động tương ứng với phần tài sản có sinh lời hay không. Thì ở đây chúng ta thấy là ở những tháng đầu năm thì tài sản có sinh lời nó sẽ vào khoảng là 147, 148 tỷ. Tuy nhiên là đến thời điểm mà cuối năm 2020 thì tổng tài sản của quỹ chỉ còn rơi vào khoảng là chưa đến 130 tỷ, tức là giảm xuống chỉ còn là 120 tỷ vào thời điểm tháng 12 năm 2020. Như vậy thì cái việc mà suy giảm của tổng tài sản nó cũng tương ứng với việc là giảm dư nợ vay. Trong trường hợp là các anh chị nhận thấy là cái tài sản tài chính thì giảm nhưng mà tổng tài sản của quỹ thì vẫn tăng
thì lúc đấy mình cũng có thể đưa ra kết luận là quỹ đang tăng nhiều tài sản vào cái phần mà những cái loại tài sản mà không đem lại được thu nhập, ví dụ như là tài sản cố định. Thì trong trường hợp mà mình nhận thấy như thế thì mình cần phải lưu ý để tìm hiểu thêm xem là tại sao quỹ lại phải đầu tư cho tài sản cố định thay vì việc là cho vay để đem lại được cái thu nhập lãi từ khách hàng. Tiếp theo thì trên cơ sở mình đánh giá được cái mức độ tuân thủ này của quỹ rồi thì mình sẽ so sánh xem là tương quan với các cái mức độ trung bình thì các quỹ ở trong chi nhánh hay trong hệ thống thì đang duy trì cái tỷ lệ tài sản sinh lời như thế nào. Thì các anh chị có thể nhìn thấy ở đây là ví dụ như là khi tỷ lệ này của quỹ là ở cái mức là 94,6% ở đây thì trung bình của chi nhánh đang là 95. Trung bình của hệ thống đang là 95, tức là cái mức cũng tương đối xấp xỉ với quỹ. Quỹ thì có thấp hơn một chút nhưng không đáng kể. Quỹ đang duy trì ở cái mức trung bình. Cái mức cao nhất của các quỹ thuộc chi nhánh là tận gần 100%. Các anh chị có thể thấy là kể cả là thấp nhất thuộc chi nhánh thì họ cũng duy trì được là hơn gần 90% ở đây, 89,73%. Còn nếu mà thấp nhất của hệ thống, 10 quỹ thấp nhất của hệ thống thì là rơi vào chỉ có 49% ở đây, tức là rất thấp. Cái mức khuyến cáo là 80%, như vậy thì là các cái quỹ mà thuộc chi nhánh ấy thì là đều tuân thủ cái mức khuyến cáo này. Tuy nhiên là ở trên phạm vi ở toàn hệ thống thì có những quỹ là rất là thấp. Mình cũng có thể so sánh được cái tỷ lệ này với các cái quỹ mà có cùng quy mô vốn với quỹ. Thì ở đây các anh chị nhìn thấy là cái tỷ lệ này tại thời điểm báo cáo của các quỹ mà có cùng quy mô vốn với quỹ mà mình đang đánh giá thì họ là khoảng 95,5%, thì cao hơn một chút so với quỹ Tân Hiệp. Như vậy thì các anh chị có thể thấy là đối với cái tỷ lệ tài sản có sinh lời này của quỹ Tân Hiệp thì nó cũng nằm trong cái mức trung bình trên cái bình diện chung chi nhánh hệ thống, cũng như là tương tự ở cái mức trung bình đối với các quỹ mà có cùng quy mô với quỹ. Thì trên đây là một số những cái gợi ý của tôi khi các anh chị phân tích báo cáo này. Thực tế trong quá trình làm việc thì các anh chị có thể linh hoạt, sáng tạo để mình có thể đánh giá cái tình hình tuân thủ của quỹ, cũng như kết hợp với việc là phân tích các báo cáo khác để đánh giá cả cái mức độ tạo ra là lợi nhuận của quỹ từ các cái tài sản sinh lời như này nó đã ở mức tối ưu hay chưa. Xin trân trọng cảm ơn các anh chị đã lắng nghe.